Aha! Đúng rồi chứ. Đúng rồi. Đi. Cậu ở đây, để tớ đi theo bọn nó. Ok. Mày ra canh đi. Ok. Nope. Alo. Hào chuẩn bị đến đâu rồi? Tiền tôi đã chuẩn bị xong rồi đấy. Bao giờ thì giao dịch? Được thôi. Ta đi trước. Được rồi. Mình mua vào cao su đấy. Được rồi. Nha. Nope. Đi đâu? Hả? Mày mà thay cho tao, tao sẽ cho mày hết số tiền này. Tiền? Mày bao nhiêu? Tao có rất nhiều tiền. Mày xem đi. Tao cho mày nhiều hơn nữa với một điều kiện. Điều
Nope. Cậu làm tốt lắm. Cuối cùng cũng bắt được mày. Mày còn cười được nữa à? Mày làm tốt lắm. Đi theo tao.